Hơn một năm trước, Covid-19 ập đến như vũ bão, như một đế quốc hùng mạnh, áp bức ách đô hộ lên toàn thế giới, ép chúng ta sống chung với lũ. Đã mấy lần rồi, chúng ta phải giãn cách xã hội, tự cách ly nằm ngắm trần nhà. Có biết bao nhiêu chuyến đi bị hủy, bao nhiêu đám hỏi rời ngày, trái đất như ngừng quay, tạm hoãn đến khi hết dịch. Thế nhưng, bao giờ mới hết dịch? Câu trả lời cho niềm mong mỏi chung này là 6 từ. Có thể là không bao giờ. Thêm khoảng 893.000 ca mắc Covid-19. Cuộc chiến chống Covid-19 bước sang giai đoạn mới, khó khăn và phức tạp hơn. Để dự đoán cái kết của Covid-19, chúng ta phải hiểu được 3 giai đoạn của một đại dịch. Giai đoạn đầu tiên, epidemic, dịch bệnh, bắt đầu với những ca bệnh xuất hiện tập trung trong một khu vực. Như hồi đầu năm 2020, Covid-19 xuất hiện ở Vũ Hán rồi lây lan ra các nước lân cận. Giai đoạn thứ hai, pandemic, đại dịch toàn cầu, là khi các ca bệnh lây lan nhanh chóng trên khắp thế giới, như lợi hái tử thần, cướp đi tính mạng của hàng triệu người, làm đảo lộn kinh tế và xã hội toàn cầu. Giai đoạn thứ ba, endemic, bệnh đặc hiệu, là khi hầu hết mọi người đã nhiễm bệnh hoặc được tiêm vaccine, số ca bệnh mới giảm hẳn, xuất hiện ngắt quãng và rời rạc tại một vài địa phương hoặc nhóm dân số đặc hiệu. Thay vì mong chia tay vĩnh viễn với Covid-19, cái đích chúng ta đang chạy đua đến chính là giai đoạn 3 này. Trên lý thuyết, đại dịch Covid-19 sẽ kết thúc khi người đàn ông này tuyên bố rằng Covid-19 không còn là đại dịch toàn cầu. Điều này nghĩa là các quốc gia đã có đủ khả năng quản lý bệnh trong khuôn khổ lãnh thổ của mình. Nhưng không còn là đại dịch không có nghĩa là hết dịch. Trên thực tế, có 2 cái kết cho Covid-19, cái kết y tế và cái kết xã hội. Cái kết y tế cho Covid-19 là khi đạt được miễn dịch cộng đồng với 70-85% dân số được tiêm chủng, cộng với miễn dịch tự nhiên do đã nhiễm bệnh, virus Covid-19 sẽ có quá ít vật chủ để tự lây lan. Trong lịch sử nhân loại, chỉ có duy nhất bệnh đậu mùa có cái kết y tế hoàn hảo và phải mất tới 200 năm sau khi có vaccine, chúng ta mới xóa sổ được nó. Có 2 điều lý giải cho việc này. Thứ nhất, việc đảm bảo 100% dân số miễn dịch là điều gần như không thể đạt được. Và thứ hai, các loại mầm bệnh, điển hình như Covid-19, luôn biến đổi gen không ngừng, tạo ra những chủng mới. Có chủng lây lan nhanh hơn, có chủng gây tỷ lệ tử vong cao hơn. Còn cái kết xã hội cho Covid-19 là khi các hạn chế xã hội được thả lỏng và nỗi sợ của người dân giảm hẳn. Người dân sẽ quay trở lại với nhịp độ sống thông thường. Có thể do tỷ lệ lây nhiễm đã thấp hơn nhiều, cũng có thể họ đã quá mệt mỏi với các gò bó gắn liền với việc phòng dịch, hoặc hoàn cảnh kinh tế cá nhân ép buộc. Covid-19 sẽ không biến mất hoàn toàn, nhưng sẽ dần trở nên mờ nhạt và được bình thường hóa trong một thực tại mới, một thế giới sống cùng với Covid-19. Mỗi năm, chúng ta đều xắn tay áo lên chiến đấu với nào cúm mùa, nào viêm phổi, nào HIV/AIDS. Hàng triệu người bị nhiễm mỗi năm, nhưng cuộc sống vẫn tiếp diễn. Đến mùa cưới thì chúng ta vẫn cưới, đến hẹn ăn lẩu nướng thì chúng ta cứ đi thôi. Con đường duy nhất cho chúng ta là tiến lên phía trước. Nhưng cuộc sống bình thường mới này sẽ như thế nào? Mọi người sẽ phải tiêm phòng bổ sung Covid-19 hàng năm. Người già và người có bệnh nền vẫn sẽ đeo khẩu trang khi đi ra đường. Chuyện này thì chẳng khó khăn gì với dân Việt Nam ta. Chúng ta tự nguyện ninja kín mít từ lâu lắm rồi. Khi đi du lịch nước ngoài, chúng ta sẽ phải suy nghĩ kỹ hơn. Mình đã tiêm phòng bổ sung được bao lâu rồi? Ai thuộc nhóm nguy cơ cao và nên cân nhắc điểm đến kỹ càng hơn. Ngoài việc đợi tiêm một mũi vaccine từ chính phủ, chúng ta cũng rất cần tự uống một liều lạc quan và học cách nhảy dưới mưa. Đã đến lúc chúng ta đối mặt với thực tế, kháng chiến trường kỳ chống Covid-19 mỗi năm với các chiến dịch tiêm chủng thường niên cùng hệ thống chiến thuật dập dịch ngày một hiệu quả, chúng ta sẽ ổn thôi. Công ty Bloomberg của Mỹ dự đoán với tốc độ tiêm chủng hiện tại, phải 7 năm nữa chúng ta mới đạt được miễn dịch cộng đồng toàn cầu, còn các nước giàu sẽ cán đích sớm hơn, trong khoảng 3 năm rưỡi nữa. Tỷ phú Bill Gates thì có cái nhìn lạc quan hơn. Ông dự đoán cuộc sống có thể trở lại bình thường vào cuối năm 2022. Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ khi nào Covid-19 mới chấm dứt? Và khi đó, bạn sẽ làm gì? Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã theo dõi video về cái kết của Covid-19 cùng chúng mình. Chúc bạn một ngày tuyệt vời và hẹn gặp lại bạn ở các video sau.